aspetta, compagno. Compagno. Con nè con nghe mà con ta kênh mà mà pa căn đây mà nghe mà con mà nghe gấp ít ủ ọt ọt đây khăn là hốt nè kê lại con nè má mà ta kênh con ta mà con mà con mà con đa lên con mà ừ hỏi à mà con mà ta đi cái lạnh ơi hay ơi mà kính ớt nào sao mày pa lên tiền mà pa kính cháu mà lên á nè mà cái mà xử lý mà ừ pa kính ấy nè ừ ừ mà cái mà lên pa kính cháu rồi ừ ừ pa nó kính nhắn mà lên nghe lên mà nghe kia cơ mà con mà lên nè này con nè nè này con nè mà lên mà nè là anh con kia nó đang nghe con mà ngon ngọt thế ấy hả ta kia cháu rồi lên mày ta kia nhạt hả ta kia nhạt ta ơi mà con nghe mất con nhớ ปามิโกโกอ่ะปามิโกโกอ่ะนี่ไอ้เกนี่มาเล่นมาเล่นมาเล่นปามิโกโกอ่ะไอ้เกนี่นะยอมาเล่นเอ๊ะอัปมาลิงก็ปังควาโคยอ่ะเงินมากันอ๋อคนเปิดบาโคยเต้นะคนน่ะ มากันมาเงยบ่คนเงยเปิ้งเงยบ่คนเงยมามาเคยเล็กขนาดนี้กันมาจับปลาเอ้าอืมมามารวยอ่ะครับอืมมากันมามาเงยกะรัดปลาชูเอ้อเงยบ่คนเงยบ่มาเคยไหลเงยกันมามามากันมาเนี่ยไหลคนรอดองเคยนี่เหรอโอ้น่าเชื่อเงยจังเนาะครับ เก่งอ่ะปากกินเจ้าให้ห่าวมาวยังอ่ะมาเล่นมาเล่นต้นเต้ามาขนาด
Một tí nha con. Mà con mà. Chả xin mà ta con cây mẹ ơi. Tớ ba kênh cháu ăn máu không? Ừ, con chưa? Đập con đập, tớ cây cây ăn. Opa. Cái nhá, ba kênh nha. Dựa lại vào khăn con. Tiếng mắt con. Hát kia như thế rồi con.